Hey, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với anh em một sĩ quan mới, rất mới dành cho pháo, cụ thể là pháo chống tăng của Đức. Ok. Rồi, thì anh chàng này là một trong số những anh chàng sẽ xuất hiện ở trong bản cập nhật 8.2 có tên là nhà họa sĩ đại tài Emilio Solari. Anh chàng này là một anh chàng có 3 cái thuộc tính là dành cho pháo binh, đánh ở trên chiến trường và có khả năng sử dụng kỹ năng. Và anh chàng này của phe sư đoàn tiên phong. Thì để nâng cấp, để kích hoạt mở khóa được anh chàng này thì các bạn cần phải có một đơn vị của phe sư đoàn tiên phong ở level 80, giống như mình đang có ở đây. Chúng ta sẽ có nút là mở khóa. Vậy là mình đã mở khóa được anh chàng Maestro này, tên là nhà họa sĩ đại tài. Ok, chúng ta sẽ cùng xem bộ kỹ năng của anh chàng này có gì nhé. Trước tiên là cái kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng chiến thuật này của anh ta sẽ có khả năng gây ra cháy nếu như kẻ thù của anh ta bị trạng thái stun này. Đấy, thì khi mà bị cháy thì nó sẽ nhận thêm 90 cái điểm sát thương hệ số kỹ năng nữa trong vòng 4 giây. Đó. Và nếu như max skill này thì nó sẽ có khả năng gây ra được hệ số sát thương là 650. Mình xin lỗi, là 1500 cộng thêm với 90 cái điểm hệ số này. Một cái kỹ năng cũng khá tốt. Để mình đánh giá là cái kỹ năng chiến thuật này nó phù hợp với những cái tướng sau 75 ngày, rất tốt. Rồi, cái kỹ năng thứ hai là kỹ năng mà các sĩ quan của anh chàng này có thể bắn khi anh chàng này triển khai lên các cái đơn vị thì nó có thể gây ra được cái sát thương bình thường là 7,5%. Đấy, 7,5% cho các cái đòn bắn bình thường nhé. Còn ngoài ra thì nó sẽ tăng thêm 40% sát thương xuyên giáp. Cái sát thương xuyên giáp này nó giống như của tử xà và thủ hộ. Đó, giống như của tử xà và thủ hộ nhé. Thì có chăng là nó là một cái bản nâng cấp của tử xà và thủ hộ thôi. Tử xà và thủ hộ thì nó chỉ có mỗi cái dòng là tăng sát thương xuyên giáp, nhưng anh chàng này lại còn có thêm là tăng sát thương cho các đòn bắn thường là 7,5%. Thì cái kỹ năng này chúng ta cũng có thể học được cho tất cả các đơn vị, bao gồm bộ binh, pháo chống tăng hoặc là trực thăng, hoặc thậm chí là những đơn vị xe tăng hạng nhẹ hoặc là xe tăng hạng trung chẳng hạn. Ok. Đó. Rồi, cái kỹ năng thứ ba là chuyên dành cho pháo. Chuyên dành cho pháo là nếu như mỗi một cuộc tấn công của anh chàng này sẽ gây ra cho đơn vị kẻ địch trạng thái bị sơn lên xe của địch. Đấy, thì nó sẽ giảm giáp của địch đi, giảm kháng của địch đi 15% kháng nữa trong vòng 6 giây. Một cái khoảng thời gian giảm kháng rất lớn. Và nếu như cái đối tượng đó đã bị sơn xe rồi, đã bị sơn vào rồi, mình gọi là đóng một cái dấu ấn vào rồi, thì những cái đơn vị xung quanh trong vòng một ô lưới của bản đồ cũng sẽ bị sơn theo. Đó. Và cái hiệu ứng này có thể được kích hoạt mỗi một lần sau 2 giây tăng đấy nha. Tức là trong vòng 6 giây này thì anh ta sẽ sơn được khoảng 3 đơn vị. Nếu như tất cả mình ở đây mình cũng chưa có điều kiện để test xem là anh ta sẽ sơn một đơn vị cạnh nó hay là sơn tất cả các đơn vị đứng ở xung quanh cái đơn vị bị dính sơn này. Đấy, thì nếu như mà tất cả các đơn vị đều bị dính thì có lẽ là cái skill này rất là bá đạo. Cái skill này nó giống như cái skill của nữ thần chiến tranh. Tuy nhiên là nữ thần chiến tranh có xác suất xảy ra, còn anh chàng này thì không có xác suất nào cả, cứ bắn là dính thôi. Mình thấy sao nó lại có một cái kỹ năng rất là khủng bố như thế này, đúng không? Giảm kháng luôn của đối thủ. Và như chúng ta đều biết thì cái kỹ năng giảm kháng của nữ thần chiến tranh nó làm lên tên tuổi của cô nàng này như thế nào ở trên chiến trường rồi đấy nhá. Rồi, cái kỹ năng thứ tư là anh chàng này sẽ có khả năng là tăng sát thương lên đến 10% và tăng kháng lên thêm 10% nữa. Đây là một cái kỹ năng cân bằng rất là tuyệt vời, dành cho tất cả các đơn vị đều có thể học được, vừa tăng sát thương vừa tăng kháng lên đến 10%, quá là ok. Ok. Rồi, cái kỹ năng chiến thuật của anh chàng này là sau khi chúng ta thức tỉnh thì chúng ta sẽ có cơ hội là tăng cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến thêm 200. Đấy, lên đến 200 điểm cho các đơn vị bị dính trạng thái lửa. Đó. Ở đây mình có một câu hỏi rất lớn là cái trạng thái lửa này chúng ta gặp ở rất nhiều các
sĩ quan, bao gồm cả sĩ quan không quân và sĩ quan lục quân. Vậy thì sẽ ra sao nếu như tất cả các trạng thái lửa này đều được cộng dồn vào với nhau và tất cả các hiệu ứng này đều có thể hoạt động được? Đó, thì mình thấy là khả năng rất là cao những cái combo bao gồm là máy bay, tức là lực lượng không quân phối hợp với lực lượng lục quân để tạo lên một cái lượng sát thương rất là khổng lồ. Ok, rồi thế thì dựa vào cái bộ kỹ năng của anh chàng này thì mình đánh giá là anh ta sẽ phù hợp với pháo chống tăng là đơn vị đầu tiên mình nghĩ đến. Đấy, bởi vì pháo chống tăng là của phe sư đoàn tiên phong và ta cũng là một sĩ quan của phe sư đoàn tiên phong, và nhìn vào bộ kỹ năng này mình thấy nó phù hợp rất lớn dành cho pháo binh của sư đoàn tiên phong, bởi vì cái khả năng tăng sát thương xuyên giáp này. Và trong tất cả các loại pháo bao gồm pháo lựu, dàn phóng tên lửa và pháo chống tăng thì chỉ có duy nhất pháo chống tăng có hệ số xuyên giáp lớn, và khi xuyên được giáp thì nó sẽ có khả năng gây ra thêm 40% sát thương nữa. Đó, thì mình đánh giá rất cao anh chàng này sẽ phù hợp với cái đơn vị pháo chống tăng. Và như các bạn biết là trong một quãng thời gian gần đây thì pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong được book rất nhiều, và khi cái sĩ quan này ra đời mình thấy nó còn book được nhiều hơn nữa. Đó. Ok, còn nếu như trong trường hợp mà anh em không sử dụng pháo chống tăng, không sử dụng pháo lựu thì anh chàng này có thể phù hợp với cái lối chơi nào? Thì chúng ta có thể học bất kỳ skill nào cho các đơn vị pháo còn lại. Ví dụ như cái này thì tất cả pháo đều có thể dùng được. Đấy, bởi vì nó giảm kháng đi 15%. Bạn có thể học mỗi cái kỹ năng này cho các sĩ quan pháo binh mà bạn đang có. Ok, còn ngoài ra thì hai kỹ năng còn lại thì bạn có thể dùng cho tất cả các đơn vị bao gồm trực thăng, bộ binh rồi xe tăng. Ok, đấy, cả hai cái này nó đều rất có giá trị. Còn nếu như các bạn có nhu cầu chơi theo hướng phòng thủ hoặc là chơi theo hướng tấn công ở ngoài chiến trường thôi thì anh chàng này cũng rất là phù hợp anh nhé. Rồi, thế thì anh chàng này sẽ đi kèm với ai? Đầu tiên là quay trở lại là cái đơn vị pháo chống tăng nó được tăng thêm một tầm bắn lên đến 4 ô. Cho nên để tránh thua thiệt với những các đơn vị pháo của kẻ thù thì anh chàng này sẽ cần phải đi cặp với một sĩ quan tăng bán kính, tăng tầm bắn lên, là bao gồm Antonia Shevchenko và nữ thần tự do. Một trong hai cô nàng đó sẽ phù hợp với anh chàng này. Còn trong trường hợp là nếu như các bạn chơi 3 pháo thì hai cô làng đó đã dành cho hai đơn vị pháo lựu của Liên minh tự do rồi thì anh chàng này thì sẽ đi kèm với ai? Ok, thì mình có thể lựa chọn là ngọn lửa bạch kim, cũng là một trong số những lựa chọn tuyệt vời khi mà phù hợp cả công lẫn thủ. Thủ bài, thủ nhà thì anh chàng bạch kim sẽ phát huy tác dụng, mà tấn công ở trên chiến trường anh chàng bạch kim cũng có khả năng gây ra lượng sát thương cực kỳ lớn khi mà cái tính năng chiến thuật này của anh ta có thể cộng thêm 25% sát thương cho các sĩ quan phụ nữa. Đó, rất là tuyệt vời nhé. Còn ngoài ra thì chúng ta còn có những sĩ quan pháo khác, ví dụ như là Thiên Lý Nhãn thì nó sẽ thiên về công nhà, bắn vào công trình. Ok, đấy, còn Antonia và nữ thần tự do này thì là quá là hợp lý rồi nhé, mình sẽ không có ý kiến gì thêm cả. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể cân nhắc đến anh chàng gấu điên, nhưng mình thì không thích cái anh chàng gấu điên này lắm, hoặc là thậm chí là anh chàng thần công sấm sét thì là phế loài rồi, mình có thể bỏ qua cái hai anh chàng này nhé. Rồi, thế trong trường hợp mà các bạn chơi anh chàng nữ họa sĩ này, họa sĩ đại tài này thì các bạn có thể học kỹ năng như thế nào? Đầu tiên chúng ta có 2 ô học kỹ năng thì các bạn có thể lựa chọn một kỹ năng tấn công và một kỹ năng dạng cân bằng. Đấy, hoặc một kỹ năng tấn công và một kỹ năng đặc biệt nếu như các bạn chọn anh chàng này là anh chàng làm sát thương chính. Đó. Kỹ năng tấn công thì các bạn có thể chọn bất kỳ cái kỹ năng tấn công của các sĩ quan nào. Ví dụ đơn giản là các bạn chỉ cần tăng hỏa lực, đấy, hoặc là tăng sát thương lên đến 15%, 20% hoặc 30%. Đấy, ngoài ra thì các bạn nếu như có chơi thần kiếm quốc gia thì chúng ta cũng có thể chơi anh chàng chơi cái kỹ năng này là diadem thêm cho những đơn vị mà dưới 50% HP, hoặc là gây ra thêm 20% sát thương cho các đơn vị trực thăng hoặc là xe tăng của kẻ thù nhỉ. Đó. Đấy, còn một số người thì sẽ lựa chọn thêm cái việc là tăng sát thương xuyên giáp lên 40% nữa. Đấy, để nó thành 80% sát thương xuyên giáp thì cái này là mình cũng không khuyến khích lắm. Và thay vào đó thì các bạn có thể lựa chọn những cái kỹ năng nó ổn định hơn, là bao gồm sát thương thuần hoặc là tăng hỏa lực. Đó.
nhá. Còn đối với kỹ năng cân bằng thì mình thấy có một vài cái sĩ quan tăng về kỹ năng cân bằng, ví dụ như là phóng viên này tăng rất là tốt, tăng hỏa lực và độ bền, khiến cho cái đơn vị pháo của các bạn rất là tuyệt vời. Còn nếu như các bạn thích học kỹ năng dạng đặc biệt thì mình có thể khuyến khích là kỹ năng nạp đạn của cỗ máy, hoặc là kỹ năng giảm thời gian tung chiêu của anh chàng Thiên Lý Nhãn. Đây là hai cái kỹ năng đặc biệt mà mình thấy rất hữu ích dành cho pháo. Ok đó, dành cho các cái đơn vị về pháo binh nhé. Tùy vào lối chơi của các bạn thôi, nhưng mà mình vẫn khuyến khích là 2 ô học kỹ năng thì sẽ là một ô dạng tấn công là các bạn cần phải có, bởi vì pháo sẽ chuyên về hỏa lực là chính. Sau đó cái ô còn lại các bạn có thể học kỹ năng dạng đặc biệt hoặc là kỹ năng dạng cân bằng để tăng thêm cái hỏa lực cho pháo nhé. Rồi, có lẽ là video clip của mình xin được phép tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau liên quan đến test cái khả năng của anh chàng họa sĩ đại tài này, xem cái hiệu năng của anh ta đến đâu so với những sĩ quan còn lại nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video sau. Goodbye.